tôi sẽ điều chỉnh trận chiến cano khổng lồ. Bây giờ tôi trên cano này có này thì có 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 trên cano các bạn nhé. Được không? Bây giờ thì ai sẽ hiểu cano khổng lồ các bạn. Rồi. Ba ơi, cái này đi qua để đứng giúp đi, để dùng với ba biết. Tôi phải chơi ba bản nhá, tôi qua đi chơi ra, tôi phải chơi ba bản mua là, rồi mới lên đầu, và tiếp theo là vùng tay, rồi là test tay rồi thôi. Thì bắt đầu tiên là vùng tay, ăn quả. Đây. Tiếp cái này cái bầu nháo đi cái hoa của rôn cái loại hoa Bravo, thấy chưa? Ăn kiểu các bạn này, các bạn ăn kiểu đó. Rồi, vậy là sang cái chuông của ta đang học đây. 1 2 3 4 5 chúng ta thứ hai là ký kết. Không ký kết, kết anh từ câu hỏi chúng ta được ra rồi nó lên đầu một lần thôi. Hôm nay chơi vui nhưng mà không phải có chúng ta hạn chế đâu. Khi bốc thăm chúng ta ký kết thì tầm khoảng thế thôi. Đúng ạ. Bao bạn được tập 1 2 3 4 5 6 7 8 9 đến bạn cuối cùng đầu nữa lên một lần chơi ăn chưa? Lần này tôi sẽ tạo được cho bằng tôi không bị đâu lên đầu 3 4 5. Đó. Rồi chơi mình chịu thế. Đầu tiên à? Rồi, tôi làm một chịu. Rồi, đấy. Mùa thu mà đổ là ao mà sướng các bạn. Ra ngoài cái đổ của mình. Bây giờ đổi sang cái lớp ở trên được không? Trên rồi. Đây là cô là thứ nhất 2 quả và cô là 2 quả. Thứ nhất 2 quả và cũng tay 10 quả là chơi là như là 2 hiệp nhận ở chiến thắng thôi được không? Rồi đây đó.
cái kéo này. Rồi, đây là tôi đặt bằng một chồng. Tôi làm bằng một hiệp 2. Về rồi. Bộ nào? Này. Rồi, ngồi đây. Rồi, tiếp theo. Mau cả ra. Đây, về là sao thua tôi đã thả rồi. Rồi, đây là kết thúc bây giờ cũng ăn với bạn là ăn rồi kết thúc clip 1 2 4 5 6 7 8 10 kết thúc 2 qua. 1 2 3 Lên. 5 Nhìn lên. Cũng không được ghế. Nhìn lên cũng không được ghế. 1 2 3 4 5 6. Không ba qua được, không được đấy. Ok, kết thúc clip. Nếu các bạn thấy video của tôi hay cho tôi một like và ủng hộ đăng ký nha. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video của tôi. Chào các bạn và